Chào các bạn, trong phần ngày hôm nay thì mình sẽ hướng dẫn mọi người về phần điều chỉnh độ dốc tally máy dốc. Thì như chúng ta biết thì trong Civil 3D khi mà chúng ta khai báo cái tally dayline, cut and fill thì trên cái phần cắt ngang chúng ta sẽ thấy là nó sẽ có cái độ dốc, đúng không? Thì cái độ dốc trong đây thông thường là trên tuyến thì toàn bộ tuyến nó sẽ là từ một cái độ dốc cố định. Ví dụ như đây nè, chúng ta khai báo là 14, đúng không? Đây là 41 nè, fill và slope này, độ dốc đây. Thì nếu mà chúng ta muốn thay đổi cục bộ một mặt cắt ngang nào đấy thì nó sẽ không nhanh lắm, hoặc là chúng ta phải dùng cái edit cross section ha. Đấy, ở đây mình lướt vào trong cái corridor này thì chúng ta sẽ thấy là nó sẽ có cái tính năng đó là section và section editor này. Chúng ta sẽ bấm vào đây và chúng ta đổi thì nó sẽ hơi mất thời gian thủ công tí. Thì ở đây chúng ta sẽ dùng cái tính năng của VBA Tools để chúng ta xử lý. Thì các bạn lưu ý là đối với lại cái tally hoặc là một cái mặt cắt ngang nào mà các bạn khai báo cái cổng user bên ngoài thì nó sẽ không được các bạn, tại vì nó sẽ có nhiều biến nữa, chúng ta khai báo nó thiếu thì chúng ta chỉnh sửa không được. Thì chúng ta phải dùng cái thằng này nữa các bạn. Trong này thì nó sẽ có cái tool palette, đúng không? Đó, thì trong cái tool palette nó có cái basic slope ha, là thằng này, đúng không? Đấy, chúng ta dùng cái thằng này để chúng ta khai báo ha. Đó. Riêng về thằng tally các bạn ha, đối với lại cái phần mà ví dụ mà cắt ngang đường phần vỉa hè hay là mặt đường chúng ta sẽ dùng những cái đối tượng trong cái tool palette này, chúng ta khai báo thì chúng ta sẽ điều chỉnh được ha. Thì trong cái tool palette này các bạn, thực ra chúng ta sẽ xem cái tính năng như thế nào toàn bộ thế nào chúng ta chỉ cần copy cái tên này nè. Đó, rồi chúng ta nhấn F1 lên rồi chúng ta search vào đây thôi, đúng không? Đó, thì ở đây nó sẽ có cái hướng dẫn. Đó, những hướng dẫn trong này thì nó sẽ giải thích cụ thể các bạn ha. Chúng ta copy cái thằng này, chúng ta bỏ qua ChatGPT thì nó sẽ giải thích cụ thể cho các bạn thôi. Đó, mình không nói tới cái phần này nữa. Thì bây giờ ví dụ độ dốc bây giờ đang là 14 này. Đó, bây giờ mình muốn đổi lại là 1.5 hoặc là 11 thì sao, đúng không? Đúng chưa? Thì chúng ta muốn chỉ đổi tới cái thằng cọc 130 thôi. Mình lấy cái cọc đầu đi. Đây, cọc 13 lý trình 1399, đúng không? Mình đang sử dụng cho cái corridor này các bạn ha. Corridor này, corridor 1 này. Đó, này. Đó, thì nó sẽ có các cái section các bạn nha. Chúng ta muốn điều chỉnh cái cắt ngang nào thì nó phải có cái section đi ngang nè. Còn nếu mà chưa có cái section đi ngang này thì chúng ta sẽ vô cái VBA Tool nè, vô cái này để chúng ta thêm frequency cho cái corridor tại cái cọc, đúng không? Đó, chúng ta click vào đây ha. Thì chúng ta sẽ cho chạy trước các bạn ha, thì nó sẽ có các cái section ở đây. Rồi, thì để điều chỉnh chúng ta sẽ vào phần cắt ngang nè, chỉnh sửa độ dốc tally máy dốc nè. Đó, thì nó sẽ hiển thị lên cái bảng này. Thì đầu tiên chúng ta sẽ chọn một corridor. Đây, thì nó sẽ hiển thị lên cái thông tin. Đấy. Thì các bạn sẽ thấy là cái thông tin ở đây là nó sẽ có cái bên phải bên trái, left và right các bạn nha. Left và right đây ha. Thì chúng ta bên cái assembly nè, các bạn sẽ thấy nè. Đó, order assembly nè, có cái đích nè. Đó, có cái thằng bên trái bên phải nha. Đó. Rồi thì chúng ta sẽ xem là chúng ta điều chỉnh cái nào. Ví dụ như tally, đúng không? Tally thằng này, tally thì chúng ta sẽ điều chỉnh ở đây bên trái, đúng không? Đó. Rồi cái bên trái thì nó sẽ có nhiều cái thông tin ở đây, tại vì khi mà chúng ta Ctrl 1 lên các bạn sẽ thấy nó có nhiều cái thông tin ở trong cái tally, đúng chưa? Đây nè. Đó, chúng ta điều chỉnh cái thằng nào, ví dụ fill slope hay là for slope hay là wood gì đấy, đúng chưa? Ví dụ như chúng ta điều chỉnh cái thằng fill slope này thôi nè, thì chúng ta sẽ điều chỉnh cái thằng là fill slope right này. Và cái độ dốc ở đây hiện tại nó đang để làm 0.25, có nghĩa là 1 chia cho 4 bạn, 1/4 0.25. Bây giờ muốn 11 chúng ta sẽ là
1 để mình xem 11 thì là bao nhiêu nha. 11 là để 1 đúng không, còn 1.5 thì chúng ta là 1 chia cho 1.5 thôi, đúng chưa, thì 0.667 đúng không, thì chúng ta sẽ đổi đây là 0.6667 ha. Đó, rồi chúng ta để cái comment đây cũng được, hoặc là không để cũng được. Rồi chúng ta sẽ, một là chúng ta chọn tất cả, ví dụ như chúng ta muốn chọn thay đổi toàn bộ hết, hoặc chúng ta muốn thay đổi một cái thôi. Nếu mà chúng ta muốn thay đổi hết, chúng ta nên điều chỉnh trong bên này nha, nên điều chỉnh bên này. Còn nếu chúng ta điều chỉnh cục bộ, chúng ta điều chỉnh một số mặt cắt thôi. Ví dụ mình muốn điều chỉnh mỗi mặt cắt cái thằng 13.9 như nè, đó chúng ta click vào thì hiện tại chưa có giá trị nào đổi hết, thì nó chưa có cái thông tin gì các bạn nha. Chúng ta sẽ bấm apply ha. Đó thì nó sẽ báo là có một cái cắt ngang được áp dụng. Đó, các bạn sẽ thấy là nó ra 1.5 này. Đó, 1.5, còn những mặt cắt ngang còn lại nó đâu có đổi đâu, đúng chưa, 1.5. Rồi riêng cái thằng này thì chúng ta nên review lại ha. Thằng này thì trong cái corridor nó là như là cái control, mình sẽ review lại nha. Đó thì nó sẽ ra 1.5 các bạn nha. Đó, nó sẽ phù hợp cho các bạn mà làm cái mặt cắt ngang các bạn. Đó, điều chỉnh cho những cái đường miền núi á. Ví dụ như ở đây mình là thằng này là K04411 đúng không, 0444411 đây, cái thằng này bây giờ mình sẽ điều chỉnh nó là 1 các bạn nha, cho nó được dốc tally là 1 ha. Apply. Đó, các bạn thấy ha. Đó, cái tally bây giờ nó đã là 1 nè, 1%. Những cái lúc này chúng ta nên review lại ha, review lại để nó cập nhật lại cái tên các bạn, cập nhật lại cái tên đó, cập nhật lại cái độ dốc ha. Đó, các bạn thấy không, nó đã cập nhật lại được rất là nhanh chóng ha. Ví dụ đây là bên trái, bây giờ muốn bên phải luôn, chúng ta sẽ đổi lại là đây, cái bên phải đây, right, và chúng ta sẽ chọn fill ha, và chúng ta cũng apply luôn cái thằng đó luôn. Đó, các bạn thấy là một cắt ngang đã được đổi và cập nhật, và mình sẽ review lại nha. Thấy chưa? Đó, nó cập nhật được bên trái bên phải, còn những cái còn lại nó đâu cập nhật đâu, đúng không, những cái đó còn lại cập nhật. Đó. Rồi bây giờ chúng ta muốn cập nhật hết, đúng không, ok hết, một hết, hoặc là chúng ta cho chọn những cái đầu tiên thôi. Đấy, một số đoạn như thế này chúng ta cho nó là một hết. Đấy, một và mình sẽ chọn review cái này bên phải các bạn ha. Đó, các bạn thấy không, nó đã cập nhật nè, cập nhật một này. Đó, còn riêng những cái còn lại thì mình không chọn thì nó vẫn là 14 các bạn nha. Đó, còn nếu mà chúng ta muốn ok không đổi nữa thì chúng ta sẽ bật vào sort override, sort để nó trả lại cái giá trị ban đầu nha. Đó, chúng ta sẽ review thì các bạn sẽ thấy nó đã trả về giá trị 14 các bạn nha, đã trả về giá trị 14 ha, giá trị 14 rồi, ok nữa ha. Đó, tính năng này rất hữu ích cho các bạn, rồi các bạn có thể là xem cái video để hướng dẫn thêm nha.